Và nhìn vào bản thân mình tức là mình đang nhìn thấy gì ạ? Mình đang nhìn thấy năng lực của cá nhân mình cũng như là những nguồn lực mà mình có thể tận dụng, để từ đó thì mình có thể mới chuyển sang cái bước tiếp theo là gì? Đưa ra những quyết định tiếp theo trong cái việc là lên kế hoạch của mình. Okay, so now there is no coffee break because we already enjoyed our coffee during this exercise, but I am happy to now handle your questions. Và bây giờ thì chúng ta sẽ tiếp bỏ cái phần giải lao mọi người nhé. Bởi vì lúc nãy khi mọi người làm cái phần chọn giá trị thì mình cũng đã tranh thủ giải lao rồi. Nhưng mà bây giờ thì tôi rất là vui lòng nếu như mọi người có câu hỏi nào muốn hỏi thì tôi sẵn sàng trả lời bây giờ. So I want to pause for a few minutes and I want to interact with you. Go ahead, ask me questions so far. Và tôi sẽ đợi một vài phút và mọi người hãy tương tác với tôi nhé. Hãy đặt ra bất cứ câu hỏi nào mà các bạn có từ buổi sáng nay, thì có câu hỏi nào thì mọi người hãy mạnh dạn và hỏi ngay. Đừng ngần ngại nhé. Looking ahead, looking within. Nhất là trong hai cái lăng kính đó là gì ạ? Nhìn về phía trước và nhìn về bên trong. Nếu mọi người có bất cứ thắc mắc hoặc câu hỏi nào. Two very important lenses used for planning for success. Vì đó là hai lăng kính rất quan trọng để trong cái bước lên kế hoạch cho thành công của mình. Three more to go. Vâng ạ, và tôi vẫn đang đợi các câu hỏi của mọi người. Okay, there is one question. How to define your personality? How do you find out your personality? How do you find out your personality? Good question. So there are two ways in which you do this. Look at those 32 personality elements that I mentioned. You will also have some gut feel. For example, if you feel you worry too much, every small thing you worry, you are high on worry. Some of you don't, low on worry. So one is this way in which you can assess yourself. It's a very basic way. Và đây là một câu hỏi rất là hay và có hai cách. Và nếu như mọi người để ý lúc nãy trong cái slide của tôi mà đã phát cho mọi người thì có một cái bảng đánh giá bản thân mình dựa trên 32 tính cách. Thì mình có thể làm bài tập đó để xem là mình là người như thế nào. Ví dụ như là trong cái phần là hay lo lắng ấy, nếu như bạn là một người hay lo lắng thì mình sẽ chấm cho nó điểm cao hơn, đúng không? Còn nếu như các bạn mà ít lo lắng hơn thì mình chấm nó điểm thấp hơn, thì mình sẽ biết được là mình là người như thế nào. Thì đó là một cách để mình có thể là xác định được cái tính cách của mình. Second way is that you pick up about 4 or 5 friends or your close employees or your family members and ask them to put a mark, rate them on each of those 32, take an average, create a profile and call it as your personality profile as seen by others. Cách thứ hai đó là mình vẫn dùng cái bảng đó, bảng 32 tính cách đó, nhưng mà mình sẽ phát nó cho khoảng 4 đến 5 người bạn của mình, hoặc là gia đình, hoặc là sếp, hoặc là nhân viên, nói chung là những người mà xung quanh mình, và mình sẽ nhờ người ta đánh giá tính cách của mình, và mình sẽ xem đó là cái bảng tính cách của bản thân mình qua ánh mắt của người khác. Thì đây cũng là một cách rất là hay để mình có thể biết được là bản thân mình sẽ có tính cách như thế nào. Third way is where you actually go onto a website, which there are many, about 5 global leaders, but there are many who have a personality instrument, and they will have questions. You reply, and they will create a profile for you. Một cách nữa đó là mình có thể lên mạng và Google có rất là nhiều cái trang web mà nó có cái bộ đánh giá tính cách của bản thân mình ấy. Thì mọi người có thể là lên đó xong rồi mình đăng ký tài khoản và mình sẽ làm những cái câu hỏi mà trong web đó có. Thì sau đó thì trang web sẽ tổng hợp lại cái tính cách của mình để mình biết được là mình là người như thế nào. For example, there is one instrument called Hogan personality. There is one SHL personality. There is one which is called Aon, A-O-N, Aon personality. So there are many. Mercer personality. There are many personality instruments. Thì có rất là nhiều bộ công cụ đánh giá cá nhân như kiểu là bộ SSL hoặc là bộ Aon, thì mình có thể lên mạng và mình có thể tìm hiểu nó ở trên mạng. There is another question. How do you develop your inner self? How do you develop? How do you develop your inner self, your inner person? How do you develop your inner skills? Your inner person, your inner self.
Inner self. Yeah, Yeah. got it. Your inner self comes out of your personality. Thì cái con người bên trong mình ấy thì nó cũng chính là gì ạ? Nó phát triển ra từ tính cách của mình. But there are 2-3 important things that we can do if we have to understand and manage ourselves. Thì có khoảng 2 đến 3 điều mà mình cần phải làm nếu như mình muốn thấu hiểu cũng như là phát triển bản thân mình. First of all, we call it self-awareness. Pardon? Self-awareness. Self-awareness. Đầu tiên là chúng ta gọi là self-awareness, có nghĩa là tự nhận thức bản thân. Self-awareness is an important part because we will react, and that reaction can create very big problem. And therefore, if we are aware what are the triggers that make us get annoyed, we'll be careful about those triggers. Lý do là bởi vì là nhiều khi chúng ta sẽ có những cái phản ứng mà có thể gây ra rắc rối cho bản thân mình, đúng không ạ? Và nếu như chúng ta tự nhận thức được bản thân mình sẽ biết được là cái điều gì làm mình hay khó chịu, thì mình sẽ có thể kiểm soát được nó và hạn chế những hành vi không mong muốn. It also helps because we know our shortcoming. We know where we are not very strong, so that in our plan for success, we will look at people or our partners who are strong in those attributes. So self-awareness that way. Và nhờ vào đó thì mình sẽ biết được là mình có những điểm mạnh và những điểm yếu như thế nào. Và cũng nhờ đó thì là trong quá trình mà mình tìm kiếm bạn đời hoặc là tìm kiếm bạn đồng hành cũng như là cộng sự trong công việc, thì mình sẽ tìm những người mà có những điểm mạnh mình không có để bổ sung và bù đắp cho mình. Managing stress is another very important part that we will learn if we understand ourselves. Và quản trị cái việc căng thẳng cũng là một cái kỹ năng mà quan trọng để mình có thể phát triển bản thân mình. And lastly, we call it self-motivation. How do we motivate ourselves? Cái cuối cùng đó là tự tạo động lực cho bản thân, tức là làm sao để mình luôn luôn có nhiều năng lượng. You know, when you meet people who are very positive and they show enthusiasm, you can see on their face, those things happen because they have this ability to self-motivate. They don't need outsider to inspire them. They are inspired by themselves. That is what you will learn if you understand yourself. Và mọi người thấy là có rất nhiều người ấy thì người ta có rất là nhiều năng lượng, đúng không ạ? Và người ta rất là nhiệt tình. Và khi mình nhìn cái khuôn mặt của người ta là mình biết là gì ạ? Đây là những người mà không cần ai truyền động lực cho cả. Bản thân họ đã tự biết cách là tìm niềm vui cho bản thân mình rồi, tự biết cách là truyền cảm hứng cho mình rồi. Và nếu như chúng ta nhận thức rõ ràng bản thân mình hơn ấy, thì mình cũng có thể tự tìm niềm vui cho bản thân mình. Okay, last question. How do you stay positive? Yeah, this is probably one of the most difficult part in life. Và câu hỏi em vừa chọn đó là làm sao để mình có thể luôn luôn giữ được năng lượng tích cực. Thì câu trả lời là gì ạ? Đây thực sự là một cái câu hỏi mà thuộc dạng khó nhất trong cuộc sống của chúng ta. It is also part of personality. Nhưng mà nó cũng là một phần trong cái việc trong cái phần về tính cách. And it's a mindset. And mindset is tuning in our mind, tuning. Okay, it's a switch through which the thoughts come. So it's very important for us to understand that mindset is like a knob in our mind through which the thoughts are emerging. And staying positive are all about managing our thoughts. When anything happens, two kinds of thoughts emerge. One thoughts are something wrong has happened, bad thing will happen, how can good thing happen? And it goes into downward spiral. Another set of thoughts are thinking positive. Till the time you have indication of negative, you are thinking positive.
That means you're more optimistic. You have a high hope. These managing thoughts creates mindset which makes you more optimistic and positive. Chúng ta thấy là cái việc mà luôn giữ được cái sự tích cực của mình ấy, nó là một cái liên quan tới cái mindset, tức là cái tư duy của bản thân mình. Và chúng ta hãy tưởng tượng là cái tư duy của mình ấy thì nó như kiểu là một cái nhạc cụ ấy, mình có thể điều chỉnh nó. Và khi chúng ta gặp một vấn đề thì mình thường có hai luồng tư duy, đó là luồng tư duy tích cực và luồng tư duy tiêu cực. Thì đây là cái mà mình sẽ cần phải tự huấn luyện bản thân mình. Khi mình nhìn thấy một việc ấy thì mình sẽ nghĩ rằng lại có một việc, lại có câu chuyện xảy ra rồi, hay là mình sẽ nghĩ rằng là đây là một cơ hội. Cũng như kiểu khi mình nhìn một cốc nước thì mình thấy là cốc nước này là nửa đầy hay là nửa vơi. Thì đấy là cách để mình có thể luôn luôn đào tạo bản thân và tự hướng bản thân sang cái việc là luôn luôn suy nghĩ tích cực. So we always say look at the better TV programs, friends who are talking positive. Whenever a negative thought is coming to your mind, get a trigger and start talking to somebody or get involved somewhere else. Consciously make efforts that the mind stays away from negative thoughts and begins to think about hope. Và chúng ta cũng nên có xung quanh mình những người bạn, những người đồng nghiệp mà luôn luôn suy nghĩ tích cực. Và khi mà mình có một cái suy nghĩ tích cực mà nó khi chúng ta có một suy nghĩ tiêu Okay, let's move to our third important lens of planning for success. Tuan, I can't hear you. Okay, I'm back. The microphone is dead, so I have to change it. Okay. Let's continue. Are you okay now? It's okay now. Continue? Okay, now let's come to our third important lens of planning for success. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau chuyển sang cái lăng kính thứ ba trong các bước để mà lên kế hoạch cho thành công của mình nhé. I have my vision. I have dreamt it. I can see myself in 5th January 2027. I got a mission. I got strategic options clear in my mind. I have got my next goal post. I have looked into myself. I know my shortcoming. I know my capability. I know my resources. All of it I know. I know my personality. I am now ready for my third lens of planning. Và tôi từ những bước đầu tiên tôi đã có tầm nhìn, đúng không? Tôi đã đến tận năm 2027 để nhìn được cái thành công của mình, đã có cái tầm nhìn, cái sứ mệnh của mình rồi. Và sau đó thì tôi cũng đã nhìn được các cái cơ hội chiến lược của bản thân mình rồi, đúng không ạ? Sau đó thì mình đã đặt ra mục tiêu, đặt ra những cái cột mốc mình cần phải đạt được. Và mình cũng đã nhìn vào trong bản thân mình để xem là mình có năng lực gì, cũng như là mình đang thiếu hụt ở đâu. Mình đã nhìn vào tính cách của bản thân mình rồi. Và sau đó thì lúc này chúng ta sẽ đến bước thứ ba là nhìn xung quanh để tìm kiếm các cơ hội. So now we are going to look around, and look around basically means we are going to look at opportunities and challenges. Và bây giờ bước này được đặt tên là nhìn xung quanh, có nghĩa là gì? Chúng ta nhìn xung quanh mình để tìm kiếm các cơ hội cũng như là nhìn thấy được các thách thức. Because success, one of the important requirements of success is that opportunities are like tailwinds that take your flight high. Challenges are like the headwinds that stop you from flying. And when we look around, we look at those winds. Và bởi vì sao? Bởi vì thành công là gì? Những cái cơ hội chính là những đòn bẩy để giúp cho ước mơ của mình có thể cất cánh lên được cao. Còn những thách thức chính là những trở ngại mà nó có thể ngăn chặn việc là mình đạt được thành công của mình. Vì vậy khi chúng ta nhìn xung quanh, chúng ta luôn luôn phải tìm kiếm các cơ hội và tránh được những thách thức. So there are two important things that if when we talk about our business leadership and our business success, then there are two important things that we must understand. One is called value and one is called value proposition. Value. Can you repeat that? Value what? One is called value and one is called value proposition. Okay.
Và khi mà chúng ta nói đến thành công của bản thân cũng như của doanh nghiệp thì sẽ có hai cái mà chúng ta cần phải biết. Thứ nhất đó là giá trị và thứ hai là đánh giá giá trị của mình. And let's understand the value. In business, we are constantly creating value for customers. Và đầu tiên chúng ta hay nói về giá trị. Trong doanh nghiệp, trong việc làm ăn thì chúng ta luôn luôn phải tạo ra giá trị cho khách hàng của mình. We could be even in HR and we are creating value for our employees. Và Consider them as customers. Và nếu như nói về góc nhìn quản lý nhân sự thì chúng ta còn phải tạo giá trị cho nhân viên của mình nữa chứ không chỉ là cho khách hàng. Just understand how to tune our mindset when we are thinking about value. Vậy thì làm sao để chúng ta có thể điều chỉnh cái tư duy của mình cho đúng đắn khi mà chúng ta suy nghĩ về giá trị. Okay. Value is defined as the way you are solving customer problems. Thì giá trị là cách mà chúng ta giải quyết vấn đề của khách hàng. Mark Zuckerberg created Facebook because he wanted to solve friends' problems. Mark Zuckerberg thì đã tạo ra Facebook bởi vì anh ấy muốn là giải quyết được vấn đề của các người bạn với nhau. Steve Jobs solved customer problems of a very user-friendly, easy to operate device for talking and for video communication. Còn Steve Jobs thì đã giải quyết được cái nhu cầu của khách hàng trong việc là tạo ra một cái sản phẩm mà nó rất thân thiện với người dùng trong cái việc là nghe điện thoại, gọi điện thoại cũng như là video call với nhau. Think about VP Bank, think about all kinds of banks in Vietnam, or think about airlines, Vietjet, Vietnam Airlines. They are all in the business of solving customer problems. Và mọi người cũng có thể nghĩ về các ngân hàng như là ngân hàng VP Bank này, hoặc là các cái hãng hàng không như là Vietjet hoặc là Vietnam Airlines. Thì tất cả những hãng này thì đều đang làm một việc, đó chính là tạo ra giá trị bằng cách là giải quyết vấn đề của khách hàng. So you're not in the business of selling anything. You're not selling map for success or something. You are actually helping a customer to solve some problem. Và thực tế là chúng ta cũng không bán, các bạn cũng không bán gì cả. Chúng ta cũng không bán cái bản đồ thành công, mà thực tế là gì? Chúng tôi đang giúp các bạn giải quyết các vấn đề của mình. And you can do it four ways. You can make it better, you can make it faster, you can make it cheaper, or you can solve it very differently, absolutely new way of solving. Và có rất nhiều cách để mình giải quyết vấn đề. Mình có thể giải quyết nó cách nhanh hơn, hiệu quả hơn, hoặc là một cách hoàn toàn khác để giải quyết vấn đề đó. Có rất nhiều cách. Grab decided to solve customer problem in a new way. Pardon? Grab taxi. Ví dụ như là hãng Grab, Grab taxi thì đã giải quyết vấn đề của khách hàng bằng một cái cách rất là khác biệt. So one of the things that we do when we look around are the ways in which we can make solution for the customer better, cheaper, faster, or absolutely new way. Vậy thì cái góc nhìn mà mình cần phải có khi mà nhìn xung quanh mình đó là gì ạ? Làm sao để mình có thể giải quyết vấn đề của khách hàng theo 3 cách, đó là gì ạ? Tốt hơn, nhanh hơn, rẻ hơn, hoặc là mình có thể tìm một cách hoàn toàn mới để giải quyết nó. By creating technology, making an app which is like that. There are so many ways in which we can create better solutions for customer. That is the first thing that must always be planned. Và bằng cách là mình có thể áp dụng công nghệ này, tạo ra những cái app khác biệt này, có rất nhiều cách để mình có thể giải quyết vấn đề cho khách hàng tốt hơn, và mình luôn luôn nhìn qua cái lăng kính đó. The second important thing is called value proposition. Và cái điểm quan trọng thứ hai được gọi là đề xuất giá trị. Now you are the business leaders. I want you to understand that we are not in the business of selling features or functionalities.
but we are in the business of creating a value proposition, which basically means why would customer like to prefer us? How do we differentiate to make customers to prefer us? Và với các bạn là những nhà lãnh đạo thì tôi muốn các bạn phải hiểu rõ một điều là chúng ta đang ở trong một cái nền kinh tế mà mình không bán tính năng, mình không bán đặc điểm, mà mình phải đề xuất giá trị. Tức là như nào? Tức là mình đưa ra những cái giá trị khác biệt mà làm sao mà khách hàng ấy chỉ thích hàng của mình thôi, chỉ thích sản phẩm của mình thôi. Đó, tức là mình phải tạo ra được một cái điểm khác biệt, một cái giá trị gì đó. So basically, this is the planning for opportunities. That's how you pick up opportunities, identify opportunities. Và đây chính là cái cách để mình có thể gì ạ? Nhận thấy và nắm bắt cơ hội. As we are identifying opportunities, we have to be very careful about the challenges and plan for those challenges. Và khi chúng ta đang nhìn cơ hội của mình ấy thì mình cũng phải rất là cẩn thận về các thách thức và cũng phải có kế hoạch sẵn để mà ứng phó với những thử thách đó. If you are in business and if you are creating your definition of success as a business factors, because you could also be in your personal success or personal life or relationship success. I'm not talking about those success. I'm talking about business success. If you're looking at business success, we always keep these 2-3 challenges in mind very carefully. Và đây thì tôi chỉ muốn nói về góc nhìn kinh doanh thôi. Tôi chưa nói đến góc nhìn về cá nhân hay là cuộc sống hay các mối quan hệ. Nhưng mà đối với góc nhìn kinh doanh thì các bạn sẽ cần phải luôn luôn kiểm soát và để ý chặt chẽ về những cái thách thức mà mình có thể gặp phải. One of your big challenges in business is to always remain profitable. Và một trong những thách thức mà lớn nhất đối với các doanh nghiệp gặp phải đó là làm sao để mà công ty, doanh nghiệp của mình luôn luôn sinh lời. And therefore, we plan for our financials. If we are not careful about our financials and we don't plan for those, then we come to a situation of failure. Và đó là lý do vì sao mà chúng ta luôn luôn phải có kế hoạch tài chính. Bởi vì nếu như mình không có kế hoạch về tài chính ấy thì đó là gì ạ? Mình đang rất gần đến với thất bại rồi. The second big challenge that you must always keep in mind is your competition. Và khó khăn thứ hai mà mình phải luôn luôn để ý đó chính là sự cạnh tranh. And competition is not somebody who is selling similar product or service like yours, but competition also means somebody who comes with absolutely new product solution. Và cạnh tranh ấy không chỉ là những cái công ty mà có cái sản phẩm giống các bạn, mà cạnh tranh còn là những công ty mà họ đã có những cái giải pháp hoàn toàn khác biệt. I'll give you a good example. I used to work for Canon, and in Canon, about 10 years ago, till 2009, 2010, Canon was the market leader for cameras. Và tôi cho các bạn một ví dụ nhé, là tôi đã từng làm việc cho hãng máy ảnh Canon và cách đây khoảng 10 năm, khoảng năm 2009 và 2010 thì Canon là số 1 trong cái lĩnh vực máy ảnh. So about 120 million digital cameras were being sold in the world in 2010. Và chỉ trong năm 2010 thì đã có 120 triệu sản phẩm máy ảnh Canon được bán ra trên toàn thế giới. One bearded guy in California, whose name was Steve Jobs, suddenly appeared with a product that he called iPhone. Rồi đột nhiên có một cái ông mặt mày râu ria sống ở California thì tự nhiên nó nảy sinh ra một cái sản phẩm mà mình có thể cầm trên tay được và gọi là cái iPhone. We were discussing and we were talking about whether that has any relevance in camera business, and we said nonsense, it doesn't matter. Và lúc đó chúng tôi đánh giá là cái sản phẩm này thì nó có liên quan gì tới cái thị trường máy ảnh không? Và lúc đó chúng tôi đưa ra cái quyết định là vớ vẩn, chẳng liên quan gì cả. Đây là một sản phẩm hoàn toàn khác biệt, nó không liên quan đến thị trường máy ảnh cả. Canon said that our competitor is Nikon,
That is the most important thing for us to be careful. Forget about that Steve Jobs or iPhone. That's not our business. Và Canon nói rằng là đối thủ của chúng ta ấy là hãng máy ảnh Nikon, chứ còn quên cái ông Steve Jobs với cả cái iPhone kia đi. In about 5 years, by 2015, digital camera business dropped down to 10 million, from 120 million to 10 million, and rest is history. Và chỉ trong vòng 5 năm thì doanh số bán máy ảnh của chúng tôi tụt xuống chỉ còn có 10 triệu. Từ cái con số là 120 triệu sản phẩm tụt xuống còn có 10 triệu sản phẩm thôi. Và đó chính là gì ạ? Nó đã trở thành lịch sử rồi, lịch sử của hãng luôn. Look at an example in Vietnam. Vinasun is a taxi company. They were doing well, growing everywhere in every city, and came Grab. What happened? Và một ví dụ như ở Việt Nam thì mình có thể thấy là hãng taxi Vinasun là một trong những cái hãng mà làm mưa làm gió ở thị trường Việt Nam và gần như là gì ạ? Có mặt ở khắp mọi nơi. Tuy nhiên khi mà Grab xuất hiện thì điều gì xảy ra? So I'm giving you this example to be careful that when it comes to challenge, then competition includes even potential threat, which could be making your current work irrelevant. Keep that in mind. Và tôi muốn đưa những ví dụ này để các bạn hiểu là sẽ có những thách thức mà mình thấy là nó không liên quan gì cả, nhưng mà nó sẽ ảnh hưởng rất lớn tới doanh nghiệp của mình, và hãy luôn luôn lưu ý cái điều này các bạn nhé. So always plan with consumer insight. Always keep customer voice and customer mind and customer behavior in your mind when you are doing planning for success. Vì vậy thì hãy luôn luôn lên kế hoạch với cái góc nhìn là mình phải đặt khách hàng lên trên. Mình phải luôn luôn cân nhắc cái tiếng nói, cái quan điểm, suy nghĩ cũng như là hành vi của khách hàng khi mình lên kế hoạch cho thành công của mình. Okay, let's now move to the fourth important lens, which is called the lens of looking behind. Và tiếp theo, chúng ta sẽ cùng nhau đến với lăng kính thứ tư, đó là nhìn ra sau. I know many friends in Vietnam who are very enthusiastic about looking ahead, looking within, and looking around. So much, all the time they're doing that, never looking behind. Ở Việt Nam thì tôi biết rất là nhiều người bạn thì luôn luôn rất là tích cực, rất là hứng thú để mà nhìn ra phía trước, nhìn vào bên trong cũng như nhìn xung quanh. Nhưng mà họ lại gần như rất ít khi nhìn ra sau mình, gần như rất là ít. Looking behind is a vital piece in planning for success, and if not done properly, is a recipe for disaster. Và nhìn đằng sau là một cái công thức mà mình có thể đạt được thành công của mình. Tuy nhiên, nếu như mình mà làm không đúng cách thì nó lại biến thành công thức cho thảm họa. Today we are sitting on 5th of January 2022. Your 2021 just finished. Don't move ahead. Turn back your neck. Look at 2021 and spend some time on it. Và hôm nay đã là ngày mùng 5 tháng 1 năm 2022, tức là năm 21 đã qua rồi. Vậy thì đầu tiên là mình đừng có lên kế hoạch năm mới vội, mà hãy quay đầu lại và nhìn về một năm 2021 và dành ra một chút thời gian để đánh giá nó xem sao. You know, I will give you a very interesting exercise for looking behind. Bây giờ tôi muốn cho các bạn một ví dụ thú vị về cái việc là nhìn đằng sau này. Okay. It just came to my mind, so it's not on the slide, but just close your eyes again. Cái này thì nó trong đầu thôi, tôi vừa nảy sinh trong đầu thôi chứ không có trong slide đâu. Thì mọi người hãy thử nhắm mắt một lần nữa nhé. Think about 2021, entire year of 2021. Mọi người hãy nghĩ về toàn bộ cái năm 2021 của mình. Think about your biggest hit, something you are so proud of. If I ask you, you will tell me 2021, this was my biggest hit. Và mọi người hãy nghĩ về cái thành công nhé, cái thành công lớn nhất của mình trong năm vừa rồi. Cái mà các bạn cảm thấy là tự hào nhất khi mà điều tôi hỏi thì các bạn cảm thấy nó là thành công nhất và mình tự hào nhất để kể về nó.
Now think of 2021 and tell me what was the biggest miss. Miss is something that you wanted, you thought of it, you planned for it, it didn't happen. What was your biggest miss that you are very ashamed of? You're not feeling very happy. What Và is that miss? mọi người hãy nghĩ về cái thất bại lớn nhất trong năm vừa rồi đi. Cái gì mà mình đã mơ về nó, đã lên kế hoạch, hoặc là thậm chí là mình đã hành động nhưng mà mình không đạt được nó, và bây giờ khi mà nghĩ lại thì mình cảm thấy là tiếc nuối, có thể là xấu hổ, có thể là cảm thấy khó chịu nhất với nó. Hãy nghĩ về cái thất bại lớn nhất trong năm vừa rồi của mình. Now analyze and think about what was the most critical factor that helped you in your head, and what was the most critical factor that caused the mess. Và bây giờ mọi người hãy nghĩ lại xem ấy, hãy thật sự suy nghĩ xem ấy, đâu là một cái điểm quan trọng nhất, một cái yếu tố quan trọng nhất để giúp chúng ta đạt được thành công lớn, và một cái yếu tố quan trọng khác nữa mà làm chúng ta thất bại. Critical factor could be opportunity, critical factor could be somebody who helped you, critical factor could be some resource that you managed, anything, any critical factor that created the head, and any critical factor that caused the mess. Và cái yếu tố đó thì có thể là một nguồn lực nào đó, hoặc là một cái người nào đó giúp đỡ mình, hoặc là bất cứ cái gì mà tạo ra được cái thành công cũng như là gây ra cái thất bại đó. Một cái quan trọng nhất cho từng việc, thành công là một và thất bại là một. Now think about whether those two critical factors were matter of chance, you had no idea, it was surprise, or whether you had anticipated them. Và mọi người hãy nghĩ xem là cái yếu tố đó nó tạo ra thành công hoặc thất bại đó ấy là do tình cờ, do may mắn, do cơ hội, hay là mình đã tính được nó trước và mình đã lường được nó trước rồi. Hãy nghĩ xem. And finally, think about your learning of 2021. The biggest learning that you had in 2021 after considering what questions I asked you. Và cuối cùng là hãy nghĩ tới bài học lớn nhất mà mình rút ra được từ năm 2021. Đặc biệt là sau những câu hỏi mà tôi đã vừa hỏi mọi người ấy, thì mọi người hãy xem là đâu là bài học lớn nhất mà mình học được trong năm vừa rồi. Okay, so now